Xin chào tất cả các bạn. Các bạn đã từng bỏ quên món đồ nào đó vào góc nhà hoặc một nơi khó tìm, và bỗng một ngày bạn đang lục tìm thứ gì đó thì nhìn thấy chúng và muốn sử dụng lại. Nhưng vì để lâu ngày chúng bị bám bụi quá nhiều, đặc biệt những món đồ có nhiều kẽ hở nhỏ, chúng rất khó vệ sinh. Nhưng đừng vì thế mà lo ngại. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một món đồ giúp ích cho việc vệ sinh những thứ bị lãng quên một cách dễ dàng. Các bạn hãy cùng xem cách tôi tạo ra nó như thế nào nhé.
Đây là chiếc máy tính của tôi, nó rất nhiều bụi, đặc biệt ở các phím bấm, nó rất khó vệ sinh. Hãy cùng dọn dẹp cái máy tính này với món đồ mình vừa làm nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Thấy hay thì hãy để lại cho mình một like, một đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo từ mình nhé.